Khi bố vợ mượn tiền con rẻ và cái kết. Không phải con không muốn cho bố mượn tiền, mà là tiền của con ấy, con gái của bố quản lý hết rồi. Con cũng vô sản như bố thôi. Đến bố nó mà nó cũng không cho vay à? Cô ấy bảo đến ông trời cô không cho vay nữa. Bố không tin, bố cứ hỏi vợ con xem. Vợ ơi, có người muốn mượn tiền nhà mình ấy. Tiền đâu mà vay, bạn bè gì mà suốt ngày vay tiền. Không biết ngày à? Thì họ thiếu thì họ mới vay thôi. Tiền đâu, đến ông trời tôi cũng không cho vay. Nhưng mà người này có quan hệ mật thiết với gia đình mình. Xác định vay là cho luôn. Người thân em cũng không cho vay. Bố mẹ em đây cũng không cho vay, huống gì là ai. Vậy thì cả bố mẹ mà sinh ra em cũng không cho mượn đúng không? Đúng vậy đó, bố hỏi nhiều, đi đi. Đấy, bố nghe con gái bố nói chưa? Bố ngồi đây à? Ôi trời ơi. Mày xuống đây tao. 哎呦我的妈！ Anh chấp